Lâm Canh Tân khiến khán giả tức cười trong Chuyện Hoa Hồng. Cốt truyện mới nhất của Chuyện Hoa Hồng. Khi công ty của Fang Xiaoen ngày càng phát triển, anh chàng này một mặt rất kiêu ngạo, nhưng mặt khác lại có lòng tự trọng thấp. Lòng tự trọng và sự nhạy cảm, anh ta kiểm soát và giam cầm mọi thứ về Rose, hạn chế quyền tự do làm việc và hạn chế quyền tự do tiêu tiền của cô, bởi vì anh ta vô cùng sợ rằng một khi Rose tỏa sáng ở nơi làm việc và trở nên xuất sắc trở lại, anh ta sẽ càng không xứng đáng với Rose. Sau khi mang thai được 10 tháng, Rose cuối cùng cũng đã làm mẹ. Khi mang thai, mâu thuẫn giữa Rose và Fang Xiaoen ngày càng lộ rõ vì bố mẹ Rose đến Thượng Hải thăm con gái. Rose muốn cùng bố mẹ về Bắc Kinh sống một thời gian. Tức giận với trái tim thủy tinh của Xiaoen, hai người đã cãi nhau. Lúc này, Rose đã chán nản rồi, nhưng cái thai trong bụng cô lại bắt đầu đá vào Rose. Cử động của bào thai khiến Rose cảm nhận được niềm vui được làm mẹ vì đứa con trong bụng của mình. Rose đã lựa chọn tha thứ cho Fang Xiaoen. Khi Rose sinh con, bố cô vô tình bị ngã cầu thang và bị thương ở chân nên bố mẹ cô không thể đến Thượng Hải để cùng con gái nên các anh trai cô là Hoang Chân Hoa và Su Su đã đến. Khi sinh nở, Rose vô cùng đau đớn, bác sĩ nói rằng có thể dùng thuốc gây mê để sinh con không đau, nhưng mẹ Fang Xiaoen vẫn im lặng ở đó. Nhưng Hoang Chân Hoa đã lao tới ký, và với sự thuyết phục của Su Su, Fang Xiaoen miễn cưỡng đồng ý, sinh. Hoang Chân Hoa và Su Su hiếm khi đến Thượng Hải, Fang Xiaoen lại bắt đầu khoe khoang. Anh nóng lòng mời chú sang thăm công ty chỉ để khoe khoang. Kết quả, Hoang Chân Hoa trong nháy mắt nhìn thấu tâm tư nhỏ nhặt của hắn, không chịu đi. Su Su đã suy nghĩ kỹ mọi chuyện, sợ Fang Xiaoen sẽ chọc giận Rose, và Su Su cũng nhìn thấy Fang Xiaoen đang kiểm soát Rose và muốn nhân cơ hội này để nói chuyện với Fang Xiaoen. Vì vậy Su Su đã đến công ty của Fang Xiaoen một mình. Bạn sẽ không biết cho đến khi bạn nhìn thấy nó, nhưng bạn sẽ bị sốc khi nhìn thấy nó. Thì ra công ty của Fang Xiaoen lớn như vậy, trang trí cũng đẹp như vậy. Nhưng Rose đã kết hôn với anh ta nhiều năm và đang mang thai. Anh ta không muốn thuê một căn nhà tốt hơn nên đã để Rose lên xuống cầu thang trong một ngôi nhà nhỏ như vậy với cái bụng bầu dốc lắm nên anh không sợ bông hồng rơi. So sánh giữa công ty và nơi ở cũng đủ để biết Fang Xiaoen có thích Rose hay không. May mắn thay, anh ấy có đủ can đảm để khoe khoang rằng mình yêu Hoa Hồng đến mức nào. Hơn nữa, để khống chế Rose, hắn còn giả vờ công ty thiếu tiền, lấy hết tiền riêng của Rose. Rose thậm chí còn không có tiền mua một bó hoa, trông thật đáng thương. Mây Mây nuôi con gái để cô bé có thể đi học mẫu giáo khi bé được 3 tuổi. Cô muốn đi làm, nhưng Fang Xiaoen thậm chí còn không muốn mặc váy khi nhìn thấy cô đi phỏng vấn. Rose đã vượt qua cuộc phỏng vấn nên anh ta đã bí mật rút lại email nói rằng Rose đã vượt qua cuộc phỏng vấn. Nếu Rose không trực tiếp đến trường để hỏi, cô ấy có thể nghĩ rằng mình chưa được tuyển dụng. Nhìn thấy Fang Xiaoen đã vĩnh viễn đi vào con đường trở thành kẻ thích kiểm soát, anh ta không nghe một lời nhắc nhở và cảnh báo của Su Su. So với Tô Tố, thậm chí so với Quan Chi Chi phản công, Sắc Vi vì tình yêu đã hy sinh rất nhiều, nhưng đổi lại cô chỉ có một người chồng kiểm soát và một cuộc hôn nhân đầy mâu thuẫn. Nó thực sự không xứng đáng với bông hồng. Cư dân mạng đều mong chờ Rose ly hôn với Fang Xiaoen và bắt đầu cuộc sống mới. Khán giả nữ sẽ phát triển chứng tăng sản vú sau khi xem những tập phim này. Cư dân mạng tức giận sau khi xem Chuyện Hoa Hồng đã đổ xô vào Weibo của Lâm Canh Tân để mắng Fang Xiaoen, nhưng mọi người đến chửi rủa và ngần ngại rời đi. Tại sao? Bởi vì Lâm Canh Tân rất giỏi lăng mạ người khác nên ngay cả cư dân mạng cũng không thể chỉ trích anh ta. Trước đó, một số cư dân mạng đã vào Weibo của Lâm Canh Tân để chế giễu Lâm Canh Tân vì vai diễn của anh trong Du Hành cùng Phượng Hoàng, vì trà nói và hành vi trà của vị vua thần thánh. Trong vở kịch, anh đã bị Lâm Canh Tân chỉ trích, người giống như một cái đuôi tóc đã chết 3 tháng. Cư dân mạng than thở rằng cái miệng của Lâm Canh Tân có thể mạnh mẽ như một đội quân.
cái miệng của anh ta quá độc và không thể xúc phạm được. Vì vậy lần này cư dân mạng đã đạt được sự đồng thuận từ trước, chỉ phê phán Phang Siêu-en chứ không phải Lâm Canh Tân, và thành thật mà nói, kỹ năng diễn xuất của Lâm Canh Tân thực sự rất tốt, anh ấy đẹp trai và được khán giả yêu thích nên lần này khán giả đã phân biệt rất rõ ràng, không ai có lòng không dám mắng Lâm Canh Tân nên chỉ có họ mắng nhân vật Phang Siêu-en. Để ngăn Lâm Canh Tân trả lời anh ấy kịp thời, một số người hâm mộ đã đợi đến 2 giờ đêm mới bắt đầu trả lời anh ấy. Thật không ngờ, Lâm Canh Tân đã dậy từ sáng sớm để bắt đầu trả lời anh ấy. Mỗi lần anh ấy trả lời, anh ấy thường dùng những lời lẽ khôn ngoan và pha trò, khiến tôi buồn cười. Nhìn vào phần bình luận trên Weibo của Lâm Canh Tân và những câu trả lời của anh ấy với cư dân mạng sẽ thực sự khiến bạn không khỏi bật cười. Anh chàng này có trí tuệ cảm xúc rất cao và có khiếu hài hước Đông Bắc. Mỗi lời anh ta nói đều giống như một trò đùa. Trên thực tế, cư dân mạng mắng Phang Siêu-en một phần để trút giận, một phần để xem Lâm Canh Tân sẽ phản ứng như thế nào. Lâm Canh Tân cho biết đó là trả lời cư dân mạng nhưng thực chất đó là sự tương tác tích cực với người hâm mộ. Thế nên đừng nghĩ anh chàng này có cái miệng độc mà ai cũng thích. Một số cư dân mạng để lại lời nhắn tức giận, Phang Siêu-en, chúng ta ly hôn đi. Lâm Canh Tân trả lời, điều kiện tiên quyết là bạn phải có Phang Siêu-en. Một số cư dân mạng vui lòng nhắc nhở bạn, gần đây khi ra ngoài nhớ đội mũ bảo hiểm, sợ có người đá vào mặt. Lâm Canh Tân trả lời, tôi có một cái đầu vững vàng, nên đừng lo lắng. Một số cư dân mạng đã sẵn sàng bỏ chạy, bạn không muốn mắng tôi phải không? Lâm Canh Tân, không, hiệu quả là phù hợp, cố lên. Một số cư dân mạng tỏ ra tức giận với Phang Siêu-en, tại sao không để Rose làm việc? Lâm Canh Tân, bạn có vui không nếu tôi để bạn làm việc cho đến khi bạn bị hói? Cư dân mạng, Phang Siêu-en, bạn làm tôi sợ quá. Lâm Canh Tân, bạn khiến tôi cảm thấy thế giới này thật kỳ lạ. Bạn đến từ trái đất phải không? Cư dân mạng, chỉ cần làm móng tay thôi, chỉ cần mặc váy thôi, chỉ cần đi đến Bắc Kinh. Lâm Canh Tân nhìn xung quanh và hỏi anh ta, đầu gối của anh có bị ong đốt không? Tuy nhiên, trước những lời nói và hành động ngày càng tồi tệ của phía Trung Quốc Siêu-en trong chuyện Hoa Hồng, Lâm Canh Tân thấy mức độ tức giận của khán giả rõ ràng đã tăng lên nên lập tức cầu xin sự thương xót trên mạng. Một cư dân mạng khác lên tiếng bênh vực Rose, chỉ cần mặc váy, làm móng tay và quay về Bắc Kinh. Lần này Lâm Canh Tân ngoan ngoãn trả lời, tôi ủng hộ bạn trong mọi việc. Ha ha ha, Lâm Canh Tân cuối cùng đã nhượng bộ. Lưu Diệc Phi đăng 3 bức ảnh khoe móng tay và đặc biệt cập nhật Ellen, cô ấy đã làm móng tay rồi, trông đẹp không? Lâm Canh Tân, một người kinh doanh làm móng trực tuyến, trả lời Lưu Yifei, hãy cho Xiao Phang một cơ hội làm móng. Theo lời anh nói, anh tràn đầy khát vọng sống sót. Phải nói rằng Phang Siêu-en trong vở kịch rất phiền phức và khó chịu, nhưng nam diễn viên Lâm Canh Tân ngoài vở kịch lại là một người hay pha trò bẩm sinh, khiến mọi người cười không ngừng và mang lại vô số niềm vui cho mọi người. Vì Lâm Canh Tân vừa được nhận vào Học viện Sân khấu Thượng Hải để lấy bằng tiến sĩ nên một số cư dân mạng đã chuẩn bị trước đề tài luận án tiến sĩ cho Lâm Canh Tân, làm thế nào các cá nhân có thể thực hiện phản kháng dư luận một cách hiệu quả trong bối cảnh truyền thông kỷ nguyên. Ha ha ha, bài hát này là thế mạnh của Lâm Canh Tân và anh ấy nhất định có thể viết được luận án tiến sĩ.